Thì giới thiệu với các bạn, đây là anh Lâm Hắc, một trong những nghệ nhân diều thể thao, cũng là một niềm tự hào thả diều của Việt Nam mình, từng vô địch thế giới môn thả diều thể thao. Đó, thì hôm nay mình có một cái buổi phỏng vấn với một vài câu hỏi để cho các bạn tìm hiểu thêm về môn thể thao này. Thì anh Lâm có thể cho em biết là anh là một trong những người đầu tiên ở Việt Nam đưa cái môn chơi này về Việt Nam chơi. Thì trong cái thời gian ban đầu đó thì anh có những cái thuận lợi và khó khăn gì trong cái việc chơi diều cũng như thiết kế những con diều này của mình? Là nói về tôi lúc đầu thì ai cũng gặp khó khăn. Thì cái gì mới cũng phải học hỏi và mất nhiều thời gian để đi nhiều nơi, rồi kém cũng hơi bị nhiều, nhưng mà phải đi để mà học. Chị ơi, có nước chưa chị? Lại phải sáng tác rồi suy nghĩ rồi cải tiến rồi từ từ nó mới lên. Càng đi nhiều thì càng học nhiều, với lại làm bạn bè để người ta yêu thích mình, rồi người ta giúp đỡ đến mình, chứ không phải đi ra hỏi là nó nói ngay đâu. Thời xưa thì khó hơn bây giờ thì lên mạng có thể cái gì hỏi cái gì người ta cũng giúp. Thời xưa thì hơi bị khó, mà người ta không muốn mình thắng, đâm ra là không có nói nhiều. Vậy thì những cái yếu tố gì để giúp anh vượt được những cái khó khăn ngày xưa? Kiên trì và sáng tác, và cứ phải đi, tiếp tục đi đến lúc nào mà mình cảm thấy là chiến thắng và người ta đã tận dụng đến mình, mời mình ra biểu diễn, tức là mình có cảm giác là mình đã làm cái gì đúng. Chắc ngoài ra phải có niềm đam mê nữa, thấy không? Đam mê thì từ nhỏ đến lớn rồi. Hồi nhỏ đã thích chơi diều rồi. 4 năm tuổi đã tự làm diều rồi. Lớn lên thì đi kinh sang Canada thì chưa chơi diều. Đến năm 1985 bắt đầu mới nhìn thấy một ông già thả diều bằng vải. Bắt đầu mới ham mê lại, bắt đầu tìm tòi mua vải, mua nọ kia, rồi tìm câu lạc bộ người ta chơi diều đâu, tham gia, rồi từ đó bắt đầu con đường mới lên bây giờ. Thì so với cái buổi đầu mà cái bộ môn diều thể thao này du nhập về Việt Nam á, thì anh có thể cho em biết cái cảm nhận của mình về cái môn thể thao này tại Việt Nam hiện nay không? So với cái thời gian lúc đầu mà anh lúc tới mà anh đưa cái môn này về Việt Nam á, thì so với giờ? Cái môn diều thể thao này bên này thì các bạn không liên hệ với thế giới và tiếp xúc, đâm ra hơi bị quá xa. Nhưng nếu chỉ có học hỏi thì cũng không xa lắm. Với lại điều kiện cũng khó khăn, ra không phải là muốn làm thì cũng được. Bên kia thì có điều kiện muốn đi đâu cũng được, nhưng mà đi thì hơi bị khó. Có dù bên châu Mỹ cũng là gọi là hơi bị lạc hậu với đến châu Âu. Châu Âu nó đi trước mình 5-7 năm, sau đó mình mới biết nó là như thế nào. Rồi đến Việt Nam thì nói chung là mình biết cái gì mình mang đến đâu, ai thích thả diều học thì mình giúp thôi. Còn cái sở thích con người không ai bắt ai làm cái gì hết, tất cả là từ mình. Mình muốn chơi cái gì thì là tự mình tìm tòi và học hỏi và tiếp tục đi con đường của mình. Tại cái tâm lý chung của người Việt Nam mình á, thì họ thấy cái loại diều thể thao này nó làm trick được rất là hay. Nhưng mà khi họ nghe tới mức giá của con diều của mình thì họ rất là chán, thậm chí tới 400-500 đô một con. Thì anh có thể phân tích là tại sao những cái con diều thể thao của mình nó mắc hơn so với cái loại diều thường đến như vậy? Sao những con Trung Quốc có vài trăm ngàn thôi? Nói tóm lại là từ nhân công, thời gian và vải. Nếu mình mua một số lượng ít thì mình sẽ phải trả giá rất là cao. Mà những người làm diều mà không làm cái công ty ấy, thì không thể
nào bán rẻ được. Dạ. Nếu như mà một cái công ty nó mua mấy trăm ngàn mét một lúc thì nó lại khác. Và những cái cây rẻ, cây đắt người chơi nhiều không thể nào biết được, nhưng mà nó rất là giống. Dạ. Nhưng mà chơi xong rồi biết thế nào là rẻ, thế nào là đắt. Dạ. Đấy là tùy. Nhưng mà nếu mà mua diều tiền mà mua 3 con mà cũng không chơi được, thà mua một con đắt tiền chơi được ngay từ đầu, đỡ tốn thời gian. Tuy là nó đắt thật, nhưng mà cái thời gian của con người không có bao nhiêu, đâm ra là càng nhanh càng tốt. Ra mà không chơi được, ngồi sửa chữa ngoài bãi thì cũng phí hết thời gian. Ra mà chơi ngay thì có vẻ tốt hơn, tiết kiệm nhiều thời gian. Lời khuyên gì cho cộng đồng chơi diều thể thao nói riêng cũng như là cộng đồng chơi diều Việt Nam nói chung mà? Chơi diều hay là chơi cái gì cũng phải nói chung là phải học hỏi, rồi từ từ sẽ tìm tòi ra. Nếu gặp được bạn tốt thì ta dạy cho vài chiêu thì học nhanh hơn là học trên video. Nói chung là phải hiểu biết con diều, hiểu biết mình đang muốn học cái gì, từ từ nhiều thứ để học chứ không phải chỉ có thả diều thôi. Học làm dây này, làm dây leo này, chỉnh dây leo này, biết gió cao gió thấp thì dùng diều gì, nhiều thứ để học. Thực ra là ai học nhanh thì Huy thì rất nhanh, cũng mất 5 năm. Nhanh cũng 5 năm mà chậm cũng Như anh là mất khoảng bao lâu? hơi bị lâu ấy. Các bạn hồi đầu không ai dạy, tự mình tìm tòi hết. Ngày xưa thì không như bây giờ lên mạng mà hỏi cái có người giúp ngay. Ngày xưa đâu có mạng, đâu có Facebook, đâu có gì đâu. Đi ra bãi gặp được người nào may thì người ta giúp cho một tí. Rồi lúc sang Pháp, sang Italy học vài chiêu về sướng quá. Rồi, thôi vậy cảm ơn anh Lâm. Chúc anh Lâm thi đấu cũng như biểu diễn tại Liên hoan diều quốc tế Vũng Tàu này thành công. Chào anh. Rồi.